Thiện Hải xin kính chào quý vị và các bạn. Vâng, hôm nay ngày 7 tháng 9 năm 2018, cửa hàng âm thanh Hạnh xin test một cặp loa JBL-150 để gửi cho một vị khách hàng có địa chỉ tại thành phố Vinh, Nghệ An. Vâng, cặp loa thì có cấu hình 2 bát 30, và bát dưới là một bát cộng hưởng và một bát 30, một chung giấy, một chép và có hai vi tinh chỉnh phía trước. Vâng, cửa hàng đang phối ghép cùng với một bộ kéo đẩy M5C5 và một chiếc đầu CD phía bên trong Amplify DP500. Vâng, có chất âm thì rất tuyệt vời. Vâng, ngoài chi tiết mua sắm về tất cả các sản phẩm, quý vị và các bạn hãy liên hệ trực tiếp với cửa hàng âm thanh Hạnh theo hai số điện thoại 0948 403 966 hoặc 0989 723 148. Địa chỉ của âm thanh Đức Hạnh tại cổng chợ số 3, Sao Đỏ, Chí Linh, Hải Dương. Âm thanh Đức Hạnh giao hàng toàn quốc. Vâng, cặp loa JBL L150 của ngày hôm nay, âm thanh Đức Hạnh xin tiếp gửi một vị khách hàng có địa chỉ như sau. Vâng, xin tiếp gửi anh Trần Văn Hùng. Anh có địa chỉ là số nhà 96, đường Chu Văn An, phường Lê Lợi, thành phố Vinh, Nghệ An. Vâng, do cửa hàng rất chật nên test những sản phẩm qua để gửi những vị khách hàng. Trên bờ môi kia vẫn thấp thoáng cặp loa còn rất là mới và đẹp. Loa được sử dụng một bát 30, hai bát 30. Vâng, phía bát dưới là một bát cộng hưởng. Mang tiếng hát xa xăm bên tây đàn. Người đi qua phải dừng chân nghe khúc tình ca. Bài tình ca của em là dòng sông nước trong xanh. Bài tình ca của em là thoi đi trên đất khách xa xôi. Một chiều nào và phẩm âm cho bộ sản phẩm như trước mắt quý vị và các bạn. Cơn mưa chiều rì rào quá sâu khi người nghệ sĩ cất tiếng hát hát lên từ trái tim, mà cả dòng sông bỗng phút trông sẽ quay về nguồn. Đêm ngàn vì sao soi lấp lánh nơi khung trời yêu thương. Riêng người nghệ sĩ vẫn còn đi trong kiếp tham. Riêng người nghệ sĩ vẫn còn đi trong kiếp tham.
ta suốt đời ngơ dại giống dũi lang thang. Vùi thân ra rét tìm em trong giấc mộng, dấu trong da bút là tim em ngọn lửa, dấu trong thân tôi là chất ngất mỏi mòn. Về đâu em hỡi, dù biết cách xa là đớn đau, và xin em nhớ rằng có ta luôn đợi mong. Và xin em nhớ nửa trái tim ta còn yêu người. Trong gió mưa xa, mắt em rộng ngân lệ rơi. Khi bóng em về xa cuối trời, gửi theo cơn gió mưa về xóa chiếc hôn xưa. Ta suốt đêm ngơ dại rong ruổi lang thang, thân ra rét tìm em trong giấc mộng, dấu trong da bút là tim em ngọn lửa, dấu trong thân tôi là chất ngất mỏi mòn. Về đâu em ơi, dù biết cách xa là đớn đau, và xin em nhớ rằng có ta luôn đợi mong. Và xin em nhớ nửa trái tim ta còn yêu người, dấu trong da bút là tim em ngọn lửa, dấu trong thân tôi là chất ngất mỏi mòn. Về đâu em ơi, dù biết cách xa là đớn đau, và xin em nhớ rằng có ta luôn đợi mong. Và xin em nhớ nửa trái tim ta còn yêu người, và xin em nhớ nửa trái tim ta còn yêu người. Và các bạn.